normal fetus. Một cái dấu hiệu của tứ chứng Pha-lô nữa là cái eo động mạch chủ này nó khá là lớn. Cái lý do là vì sao? Bởi vì cái lượng máu lên qua van động mạch phổi rất là ít, nó qua thông liên thất để nó vào động mạch chủ. Do đó cái lượng máu vào động mạch chủ nhận nhiều, cho nên ở đây cái eo nó sẽ lớn hơn so với bình thường. So there's some cases with tetralogy of flow, the pulmonary valve is completely atretic. It's severe pulmonary stenosis. There's pulmonary atresia called tetralogy of flow with pulmonary atresia. Some cases, the pulmonary blood flow in that case can come from the ductus, but in other cases there could be no ductus and just aortopulmonary collaterals. These are blood vessels that come off the aorta. These red vessels. These are aortopulmonary collaterals that we can see in cases of tetralogy of flow pulmonary atresia with very small pulmonary arteries. Trong tứ chứng Pha-lô thì dù nó có hẹp van động mạch phổi nhưng mà vẫn có dòng máu đi ngang qua. Nhưng mà có thể nặng hơn nữa, chúng ta gọi là tứ chứng Pha-lô mà có teo van động mạch phổi hoàn toàn á, thì vì không có dòng máu đi qua van động mạch phổi, do đó cái dòng máu nó phải tưới bởi cái ống động mạch. Nhưng mà trong một số trường hợp thì ống động mạch nó nhỏ hoặc nó không có, thì để tưới máu phổi nó phải dùng cái tuần hoàn bằng hệ mà có từ trước đó, nó mà không teo đi, nó giữ lại. Và ở đây chúng ta thấy rất nhiều cái tuần hoàn bằng hệ từ cái động mạch chủ, nó đi thẳng từ động mạch chủ đi, nó đi vào trong cái du mô phổi. Another type of tetralogy flow is tetralogy flow with absent pulmonary valve. In this case, you have tetralogy, but you can have airway disease because the pulmonary arteries are quite dilated because you have no good pulmonary. You have pulmonary stenosis and pulmonary regurgitation. Chúng ta thấy trong một cái thể đặc biệt nữa của tứ chứng Pha-lô là tứ chứng Pha-lô với lại không có hoặc là thiểu sản có mô van động mạch phổi. Thì ở đây chúng ta vẫn có cái hẹp van động mạch phổi, và chính vì vậy nó cái luồng máu đi ngang qua, nhưng mà vì không có mô van cho nên nó lại gây hở van động mạch phổi, do đó vừa hẹp vừa hở. Và ở đây chúng ta thấy cái giãn lớn của thân động mạch phổi và nhánh động mạch phổi, và thường nó sẽ gây nên cái bệnh lý của chèn ép cái đường thở. So here's just an example. Absent pulmonary valve. There really is a valve that's just very dysplastic right here. And the pulmonary arteries are very big and dilated like Mickey Mouse ears because there's a jet of flow. There's no ductus. Usually there's no ductus arteriosus. So there's pulmonary stenosis, pulmonary regurgitation. Ở đây chúng ta thấy một cái trường hợp rất là đặc biệt của cái van đây, đó, van động mạch phổi này, nó không có mô van, và rõ ràng ở đây chúng ta thấy cái động mạch phổi nó giãn rất là lớn, nó giãn hơn rất là nhiều. So those are just some of the types of tetralogy of flow that become progressive, more complicated, and the prognosis can be quite guarded. Especially, probably one of the worst is tetralogy of flow, pulmonary atresia with aortopulmonary collaterals. Thì cái tứ chứng Pha-lô đó nó có thể là thể nhẹ hoặc là có thể nó những thể rất là nặng, đặc biệt là trong trường hợp mà tứ chứng Pha-lô mà nó không có cái van động mạch phổi, tức là teo van động mạch phổi hoàn toàn, và lượng máu phổi nó được cung cấp bởi cái tuần hoàn bằng hệ đi trực tiếp từ cái động mạch chủ, đó là cái thể nặng nhất. So just briefly touching upon double outlet right ventricle. Chúng ta sẽ nói sơ qua về cái thất phải hay đường thoát. Double outlet right ventricle can have different types of physiology based upon the anatomy, the VSD, and other associated features. Where is the VSD? How big is it? Is there pulmonary stenosis or not? It can be very different kinds of presentation and very different types of prognosis. Cái thất phải đường thoát này nó thể tùy thuộc vào cái kích thước của thông liên thất, nó tùy thuộc vào cái vị trí của thông liên thất. Vì cái thông liên thất nó nằm ở đâu, dưới động mạch phổi, dưới động mạch chủ, cái có hẹp phổi hay không hẹp phổi, thì tùy vào sự kết hợp của tất cả những cái tổn thương này mà cái sinh lý, chúng ta nói sinh lý của cái đường thoát, của thất phải đường thoát, nó có thể là sinh lý của nó giống như là thông liên thất, chỉ đơn thuần là thông liên thất, hoặc là nó giống như tứ chứng Pha-lô, hoặc là nó giống với cái chuyển vị động mạch, hoặc là nó giống với cái tim mổ thất. Thì tùy vào những cái kết hợp đó mà cái sinh lý của thất phải đường thoát này nó khác nhau rất là nhiều. So here's just a couple of examples of this. We're just seeing one outflow here, but this is this on the right. You can see that both outlets off of the right ventricle. 1, 2. And I think we may have seen it earlier this morning when we were scanning. So it's very variable type of disease
depending upon the details of the VSD and the outflows. Nhắc lại một lần nữa này, cái sinh lý là rất là khác biệt, nó tùy thuộc vào cái lỗ thông minh thất, vị trí của nó cũng như tương quan của các động mạch nữa. Thì ở đây chúng ta thấy trên mặt cắt này chúng ta thấy rõ ràng là hình như là chỉ có một cái động mạch thôi. Tuy nhiên cũng trên bệnh nhân đó ta quét qua một mặt cắt khác thì chúng ta thấy là có hai động mạch đây và động mạch đây. So let's to bore, then I have some unknowns if we have some time. Let's talk about truncus arteriosus. Cái phần nữa là chúng ta nói về cái thân chung động mạch. Most cases of truncus have a single grade artery. They all have a single grade artery, single semilunar valve that gives off the aorta and the pulmonary arteries and the coronary circulation. Và cái động mạch, thân chung động mạch thì chúng ta thấy là nó sẽ có một cái van của thân chung động mạch và nó có một cái động mạch chung, và sau đó nó sẽ chia nhánh ra động mạch chủ và động mạch phổi, và cái động mạch vành nó sẽ xuất phát từ cái thân động mạch này. Often you need to sweep to be able to see all the anatomy. For instance, here you can see here's the aorta, the truncal arch giving off the aorta, and then here giving off the pulmonary artery. Same thing over here, the truncal root giving off the pulmonary arteries, and then the aorta. Ở đây chúng ta thấy chúng ta phải quét để chúng ta thấy là rõ ràng là từ cái thân chung này, cái van thân chung và thân chung nó lên cái động mạch chủ. Ở đây chúng ta thấy động mạch chủ nó ra cái nhánh động mạch cổ, và ở đây nó ra cái nhánh động mạch phổi. Tương tự bên này cũng vậy, chúng ta quét bằng cách khác chúng ta thấy. Now both truncus arteriosus and tetralogy of flow, of course, can be associated with DeGeorge syndrome. Thì cả cái thân chung động mạch hoặc là cái tứ chứng Fallot nó đều có khả năng là có nguy cơ đi kèm với cái hội chứng DeGeorge. So here's some more views of truncus arteriosus. Here you can see on the left the truncal root giving off the pulmonary artery, and here on the right you can see the same thing but with color. Notice the flow into the pulmonary artery is blue because it's coming from the truncal root away. Ở đây chúng ta thấy cái hình bên này không có màu, chúng ta thấy là cái van là thân chung nó ra động mạch chủ và ra đây là động mạch phổi. Ở đây chúng ta thấy mạch máu đi lên từ thấp và sau đó nó chạy xuống cái động mạch phổi, cho nên nó có màu xanh như thế này. So the truncus arteriosus, typically the truncal valve is thickened and abnormal. It often has regurgitation, and the prognosis of truncus arteriosus is commonly very dependent upon how badly affected is the truncal valve. Thì cái van của thân chung động mạch này đó thường gặp nhất là nó sẽ dày và đôi khi nó sẽ bị hở, và cái tiên lượng sau này của cái đứa trẻ mà bị thân chung động mạch nó phụ thuộc rất nhiều vào cái cấu trúc như chức năng của cái van thân chung này, bởi vì bên này nó sẽ là cái van của động mạch chủ tương lai. So here's a case of the 33 weeks. You can see the truncal valve regurgitation and stenosis, and here's the truncal valve itself. Ở đây chúng ta thấy đây là một đứa trẻ khoảng 33 tuần, chúng ta thấy đây là cái van của nó di động rất là kém ở đây. Nếu bỏ màu vào chúng ta thấy nó vừa hẹp mà nó vừa hở nữa. These babies with truncus, even in utero with truncus arteriosus, are at risk for hydrops and heart failure. Here's you can see some tricuspid regurgitation. Và ngay cả trong cái đời sống bào thai thì với cái mức độ hở van thân chung này nó rất nặng như vậy thì khả năng mà có thể suy tim để gây phù thai là rất cao. Here's again the truncal regurgitation, and you can see, and here's the truncal valve, very abnormal valve. When you think about it, with truncus arteriosus, there's only one way out. There's no pulmonary artery and aorta. It has to go across. The only way out is across this valve. If the valve is very thickened and stenotic, or the ventricle is going to have to work very hard, and it takes a lot of energy and oxygen. Plus, if you have regurgitation, that takes flow away from the coronary artery. So these babies are at risk for coronary insufficiency, myocardial infarction. And that, if you look closely at the ventricular function, you can see that the ventricular function is getting worse over. I started at 33 weeks, now at 36 weeks. Chúng ta thấy đây là cái 33 tuần, đây là 36 tuần. Chúng ta thấy bởi vì trong cái thân chung động mạch thì chỉ có một đường ra duy nhất là cái van thân chung này, nó đi vào nó bơm máu cho cả động mạch chủ và động mạch phổi, thì đây là cái phần duy nhất. Do đó chúng ta thấy nếu như nó vừa hẹp
nó vừa hẹp thì rõ ràng là cái thất này nó phải co bóp rất là nhiều, nó sử dụng rất là nhiều oxy, nó làm dày lên. Thứ hai nữa, nếu nó hở thì trong thời kỳ tâm trương cái tưới máu vành nó rất là kém, do đó cái sử dụng oxy, cái nhu cầu sử dụng oxy thì tăng cao mà tưới máu vành là kém, cho nên dần dần ở đây sau 3 tuần chúng ta thấy ở đây là cái chức năng tâm trương của cái thất này rất là kém. So this is just showing a summary showing that the aortic valve or truncal valve in truncus arteriosus is thickened with a lot of regurgitation, whereas the do not have MAPCAs, whereas these MAPCAs, the aortic pulmonary collaterals we see with tetralogy of pulmonary atresia, although we do not see it with truncus. Có một số trường hợp như là hôm vừa bác sĩ Biên có hỏi là cái thân trung động mạch với lại cái teo van mạch phổi mà có thông minh thấp ấy, tức là tứ chứng pha lô với lại teo van mạch phổi. Thì đây là một số các bạn so sánh, ví dụ như cái van thì bên này là van động mạch chủ thì bình thường, bên này là dày về hở, bên cái nhánh của động mạch phổi thì nó sẽ được tưới máu ngược chiều, còn cái này là không có tưới máu ngược chiều đi bình thường, có thể có cái tuần hoàn bằng hệ, còn cái này thì không. That's just so. The remaining minutes, just let's look at transposition. Very important. You gentlemen, we're okay. Trong thời gian sau chúng ta sẽ nói về cái chuyển vị đại động mạch mà tiếp D, tức là cái chuyển vị đại động mạch thông thường chúng ta nói đó. So I think with detransposition, the definition of this is the left atrium to the left ventricle. So that's normal. That's what we call AB alignment. I think maybe we'll skip this part. It's too complicated. And just I would say that with detransposition, the left atrium comes to the left ventricle, the right atrium to the right ventricle, but then the left ventricle gives off the pulmonary artery, the right ventricle gives off the aorta. Cái này giáo sư giải thích một xíu, bởi vì nó sẽ có cái chữ D với là nó sẽ phức tạp ra một xíu. Thì D tức là cái quay khi mà tim nó quay bình thường, cái thất nó uốn bình thường trong thời kỳ bào thai, cho nên chúng ta sẽ thấy là cái nhĩ trái nó sẽ vào thất trái bình thường, cái nhĩ phải nó vào nhĩ thất phải bình thường. Chỉ có khác là từ cái thất trái nó sẽ cho ra cái động mạch phổi, còn từ thất phải nó cho ra động mạch chủ. Nó chỉ chuyển một lần ở đây thôi, còn sau này giáo sư sẽ giải thích thêm, có thể là cái bệnh lý nó khác, nó chuyển 2 lần. Okay. So about 3 out of 10,000 like birds. It's as we know, you can see it in the context of heterotaxy. About 50% of cases of detransfusion have VSDs, can be associated with pulmonary aortic stenosis, can be associated with restricted